Chật vật kiếm tiền nuôi con trong khi chồng cũ mặn nồng bên tình trẻ. Hoa Minzy gây bất ngờ khi chia sẻ là lỗi của em khi cố chấp yêu trái tim không thuộc về mình. Cách đây không lâu, thiếu gia Minh Hải vắng mặt trong dịp sinh nhật bé Bo nhưng lại tổ chức đón tuổi mới đầy ngọt ngào cho tình trẻ, khiến cộng đồng mạng không khỏi thấy xót xa cho mẹ con Hoa Minzy. Mới đây trên trang cá nhân của mình, nữ ca sĩ bất ngờ đăng tải một đoạn audio là bài hát có lời và giai điệu đầy buồn bã. Hoa Minzy viết caption là lỗi của em khi cố chấp yêu trái tim không thuộc về mình. Đây là lyric đầy day dứt trong bài hát do chính Hoa Minzy thể hiện. Ở phần bình luận, Hoa Minzy tiếp tục bày tỏ tâm sự, trong tình yêu không có nghĩa hy sinh là sẽ khiến ai đó bên mình. Những bộc bạch của mẹ bé Bo khiến khán giả hoang mang, không rõ cô nàng chỉ đơn thuần muốn chia sẻ bài hát sắp ra mắt hay thực sự tâm trạng đang bộn bề nhiều suy tư. Rất nhiều fan Hoa Minzy đồng loạt yêu cầu cô nàng mau phát hành bản ballad buồn ra giết này. Hầu hết đều cho rằng bài hát rất hợp với cảm xúc của những người đang cô đơn trong tình yêu. Về phía Hoa Minzy, sau khi cố gắng khép lại mọi bàn tán xoay quanh vấn đề với chồng cũ là thiếu gia Minh Hải, hiện tại nữ ca sĩ đang bận rộn với công việc kiếm tiền. Thời gian này, giọng ca rời bỏ còn chuyển hướng sang kinh doanh online và bén duyên với vai trò MC. Là một single mom, Hoa Minzy chia sẻ cô đang nỗ lực lao động để chăm lo cho cuộc sống quý tử thật trọn vẹn.